4 La Mã. Nếu Nepal vẫn tiếp tục hận thù và chiến tranh thì tương lai sẽ ra sao? Nếu vì một lý do nào đó, một vài người hay đảng phái chính trị vẫn muốn tiếp tục chiến tranh, hy vọng nắm trọn quyền hành, thì đây là một tai họa lớn cho dân tộc và đất nước Nepal. Nếu chiến tranh vẫn tiếp tục kéo dài thì có thể Nepal sẽ bị chia cắt thành 2 phần, phía Bắc theo Trung Quốc, phía Nam theo Ấn Độ. Tệ hơn nữa, có thể tan ra nhiều mảnh nhỏ, như Nepal đã từng là 70 vương quốc nhỏ khác nhau trong quá khứ. Nếu phía Trung Quốc ủng hộ chính phủ hay phe phái nào, viện trợ súng đạn, phương tiện quân sự cho họ, thì phía Ấn Độ cũng không thể ngồi yên, sẽ ủng hộ một phe khác và cung cấp vũ khí để cân bằng lực lượng. Vì vậy, theo tôi, hai cường quốc Ấn Độ và Trung Quốc hay bất cứ cường quốc nào khác tuyệt đối không nên viện trợ hay bán vũ khí cho các phe phái Nepal đang dính vào cuộc chiến tranh. Vũ khí bom đạn càng đổ vào Nepal thì tình hình bất ổn mỗi ngày chắc chắn sẽ tăng, hận thù càng lúc càng tăng, hòa bình càng xa vời, và cuối cùng cuộc chiến Nepal sẽ không có ai là người chiến thắng, mà tất cả đều thua, mà thua thiệt lớn nhất là dân tộc và đất nước Nepal. Hơn thế nữa, cuộc chiến này có thể lan rộng qua nhiều nước lân cận. 5 La Mã. Tôi từng là nạn nhân của chiến tranh. Thế kỷ 20 là thế kỷ của tiến bộ khoa học kỹ thuật, đem lại nhiều tiện nghi đời sống vật chất cho con người, mà cũng là thế kỷ mang lại nhiều trận chiến đẫm máu khốc liệt giữa nước này và nước khác. Hận thù giữa ý thức hệ này với ý thức hệ khác gây biết bao đau khổ. Con người đã tìm mọi cách khống chế, đàn áp, tiêu diệt lẫn nhau bằng súng đạn, bằng những phương tiện tối tân. Một trong những cuộc chiến đẫm máu và ác liệt nhất là chiến tranh Việt Nam. Tôi đã sinh trưởng trong cuộc chiến tàn khốc ấy và là nạn nhân khốc liệt của nó. Không có nước nào kém may mắn phải chịu cảnh tang thương như nước tôi. Trong 30 năm chiến tranh, đất nước tôi đã hứng chịu hàng trăm triệu tấn bom đạn ném xuống. Những vũ khí tối tân nhất thế giới đã được đem đến thí nghiệm tại Việt Nam, làm hàng triệu người chết và bị thương, hàng triệu người tàn tật, ruộng vườn nhà cửa tan nát. Cũng không có nơi đâu tập trung số lớn tử vong của nhiều dân tộc khắp 5 châu trên thế giới, những người bị bắt đi đánh nhau và bị giết như Việt Nam. Sau khi chiến tranh chấm dứt, hàng triệu vong hồn yểu tử của các phe lâm chiến đến nay vẫn chưa được siêu thoát. Vì hận thù, oan ức, các vong hồn chiến sĩ và nạn nhân chiến tranh tiếp tục quấy phá Việt Nam với nhiều hình thức, và tất cả các nước lâm chiến cũng không tránh khỏi thiên tai địch họa của luật nhân quả. Tôi mong rằng một ngày nào đó, chính phủ Việt Nam và những người có trách nhiệm với Việt Nam hãy cùng làm lễ cầu siêu cho các chiến sĩ trận vong, đồng bào tử nạn, thỉnh hương linh họ vào cúng thờ trong một ngôi chùa, kể cả hương linh các đồng minh, không phân biệt phe phái quốc gia hay cộng sản. Kể cả những người vượt biên lánh nạn, chẳng may chết ngoài biển cả hay trong rừng sâu, tất cả các vong linh đều phải được cầu siêu một cách long trọng, được cung kính như nhau để họ được vui lòng siêu thoát. Đại lễ chẩn tế cầu siêu này cần phải được tổ chức trang trọng và chu đáo, đúng theo nghi thức cổ truyền. Khi nào Việt Nam làm được việc này thì nước Việt Nam mới vươn lên được. Truyền thống Việt Nam từ ngàn xưa thường nói âm có siêu thì dương mới thới, nghĩa là những vong hồn yểu tử có siêu thoát thì người sống mới bình an. Những nước từng đưa súng đạn, vũ khí và binh sĩ xứ họ tham chiến ở Việt Nam qua các thời kỳ cũng phải làm lễ cầu siêu cho các chiến sĩ của họ bị chết tại Việt Nam. Và hương linh cần đưa về xứ họ một cách đàng hoàng cung kính. Nếu không thì các hương linh đó sẽ tiếp tục hận thù và cũng sẽ quấy phá chính đất nước đã đưa họ vào chiến tranh và bị giết ở Việt Nam. Tôi cũng mong khi chiến tranh Nepal chấm dứt, các đảng phái chính trị, nhà vua cùng mọi người Nepal cùng làm lễ cầu siêu cho trên 14.000 người chết trong cuộc chiến đẫm máu nhiều năm tại Nepal này. Nếu được như vậy thì Nepal sẽ phát triển vươn lên, nếu không thì những vong hồn yểu tử tiếp tục quấy phá Nepal và các nước đưa súng đạn và phương tiện chiến tranh vào cuộc chiến đẫm máu tại Nepal. Tôi tha thiết mong các phe phái Nepal nhìn vào tấm gương đau khổ của đất nước tôi một khi chiến tranh kéo dài. Mặc dù cuộc chiến Việt Nam đã chấm dứt hơn 30 năm rồi, nhưng vết tích chiến tranh vẫn chưa hàn gắn được. Người Việt Nam phần lớn theo đạo Phật hay hoan hỷ tha thứ, cố quên đi dĩ vãng đau buồn,
nhưng sự nghi kỵ vẫn còn tiềm tàng không ít giữa những người là nạn nhân của chiến tranh, bên này hay bên kia. Phải mất nhiều năm và lòng kiên nhẫn mới xóa tan hết được hận thù.